phồn hoa phố thì hết mê. Mình ơi hôm ấy về quê mình à, đằng sau nuôi vịt nuôi gà, bên hông đất trống trồng cà chăm dưa. Mặc kệ cái chuyện nắng mưa, ung dung tự tại hơn vàng mình ơi. Buổi chiều gió mát thảnh thơi, ngồi hiên hóng gió nghe lời chim ca. Thu đông xuân hạ trôi qua, không nghe thiên hạ lời ra lời vào. Thị phi phố thì ào ào, về quê cho bớt lời vào lời ra.